Mình cũng không quá giỏi, không quá xinh, không có nhiều bạn trên các mạng xã hội. Nói chung là mình không có một cái điểm khởi đầu, không có một cái nền móng tốt để làm content để được nhiều người biết đến. Hello mọi người, mình là Chi, chào mừng các bạn quay trở lại với Unordinary Researchers. Theo một cuộc khảo sát đăng trên báo CNBC của Mỹ, có đến 57% các bạn Gen Z muốn trở thành influencer, là một người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội. Câu hỏi đặt ra là nghề làm influencer hay làm content, làm nội dung trên các nền tảng mạng xã hội có thực sự là dễ dàng đến vậy? Tuần này đang nhớ một năm kể từ ngày đầu tiên mình đăng video trên kênh của mình trên YouTube. Trong một năm vừa qua thì mình cũng tham khảo rất nhiều video khác nhau về cách phát triển một kênh YouTube. Tuy nhiên chỉ khi bắt tay vào làm rồi thì mình mới biết là có rất nhiều điều mà không ai nói với mình trước khi mình bắt đầu làm nội dung trên YouTube. Sau một năm làm YouTube thì mình cũng có khá những cái số liệu. Và trong video ngày hôm nay, dưới góc nhìn của một researcher, một người làm nghiên cứu, thì mình sẽ phân tích những cái số liệu mình có, từ đó chỉ ra những điều mình đã học được thông qua những con số biết nói. Ở phần cuối video thì mình cũng sẽ kể cho mọi người nghe những thay đổi tích cực của bản thân mình sau một năm làm YouTube. Fun fact, không biết là mình đã chia sẻ với mọi người chưa, nhưng mà khi còn đi học PhD và làm postdoc ở Monash thì mình có dạy một môn là môn Engineering Investigation. Môn này thì cũng tương tự như là môn xác suất thống kê ở Việt Nam, dạy cho các bạn học engineering, học kỹ thuật, cách phân tích số liệu, làm thống kê và dự đoán những cái trend, những cái thay đổi từ những cái số liệu đó. Do đó mình cũng khá là thích khi mà phân tích những số liệu trực tiếp từ cuộc sống của mình. Đầu tiên thì mình sẽ nói một chút về lý do và cái điểm khởi đầu của kênh YouTube của mình. Nếu mọi người trông chờ một cái câu trả lời kiểu như đi thi hoa hậu thì mình sẽ nói là khi bắt đầu làm YouTube thì mình hy vọng là những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm của mình khi làm nghiên cứu, khi học tập và làm việc tại Úc thì có thể giúp đỡ một phần nào cho các bạn. Nhưng trên thực tế là mình đã bắt đầu kênh YouTube của mình mà không có một cái mục đích gì cụ thể. Thì khi mình mới chuyển đến Canberra thì mình thấy cuộc sống tinh thần của mình có hơi nhàm chán hơn so với khi mình ở Melbourne. Do đó là mình cũng muốn được kết nối và mình muốn nói chuyện với các bạn của mình về cuộc sống và kinh nghiệm học tập của các bạn ở các nước khác nhau. Như vậy là vào một buổi trưa cuối tuần của một năm về trước thì mình đã bắt tay vào làm những cái content đầu tiên, đó là những tập podcast PhD Whisper. Xin chào các bạn, mình là Chi. Chào mừng các bạn đến với chuỗi podcast PhD Whisper, nơi mà mình và các bạn của mình sẽ chia sẻ những kinh nghiệm và những chuyện hậu trường của việc học PhD. Về cái tên của kênh YouTube của mình là Unordinary Researcher, nếu dịch nôm na là nhà nghiên cứu không tầm thường. Thông qua kênh YouTube này thì mình cũng muốn giới thiệu cho mọi người những cái đặc thù của công việc nghiên cứu dưới góc nhìn của mình. Và thực sự theo mình nghĩ thì nó cũng không phải là quá nhàm chán, quá khô khan như là nhiều người vẫn nghĩ. Cá nhân mình thì mình nghĩ là việc nghiên cứu cũng là một công việc giống như là bao nhiêu công việc khác. Có những cái khó, có những cái hay và có những cái mặt trái không thể nào tránh khỏi. Về bản thân mình thì mình muốn phát triển theo hướng unordinary, nghĩa là không phải ordinary, không phải là tầm thường, bình thường, nhưng cũng không hẳn là phải push bản thân để trở thành extraordinary, trở nên phi thường, xuất chúng hay là quá đặc sắc. Tuy nhiên thì có nhiều bạn hạ trọng mình là nếu mà research mà đi với unordinary thì nhiều khi có thể hiểu là không bình thường. Để nói ra thì mình bắt đầu cái kênh YouTube này đúng nghĩa là với hai bàn tay trắng. Mình sử dụng những thứ mà mình có lúc đó bao gồm điện thoại, máy tính và bản thân mình. Mình hoàn toàn không có kinh nghiệm làm truyền thông. Trong video đầu tiên khi mà mình phỏng vấn chị Trang thì mình làm cũng theo kiểu tự phát, không có edit, không có script, không có nội dung cụ thể, mà đơn giản là cuộc nói chuyện của hai chị em xoay quanh về chủ đề học PhD và sau đó thì mình cứ nhấn đăng thôi. Mình cũng không quá giỏi, không quá xinh, không có nhiều bạn trên các mạng xã hội. Trước khi làm YouTube thì mình có khoảng 500 friends ở trên Facebook. Và bình thường thì mình cũng rất là ít khi mà đăng trên trang cá nhân của mình. Nói chung là mình không có một cái điểm khởi đầu, không có một cái nền móng tốt để làm content để được nhiều người biết đến. Thực ra là ở cái tuổi này rồi thì mình nghĩ là không có một cái gì có thể phát triển và có thể thành công được một cách dễ dàng. Hiện tại thì mình vẫn làm YouTube giống như là một sở thích cá nhân trong thời gian rảnh rỗi. Mặc dù thời gian mình bỏ ra cũng khá là nhiều, nhưng mà đương nhiên là thời gian mình bỏ ra không thể nhiều bằng cái công việc chính thức, công việc đi làm nghiên cứu của mình, cái mà đã xác định cái identity của mình. Tóm lại là từ đầu mình đã không đặt quá nhiều kỳ vọng là kênh YouTube của mình sẽ phát triển nhanh trong một sớm một chiều. Nhưng mà ít nhất là mình đã vượt qua nỗi sợ của bản thân để đăng cái video đầu tiên của mình. Feel the fear and do it anyway.
Cho tới ngày hôm nay khi mà bạn xem video này thì mình đã đăng 51 video trên kênh YouTube của mình với tổng số lượng thời gian là 1363 phút, hay tương đương với khoảng 23 tiếng đồng hồ. Đây là số liệu tổng quát trên kênh của mình. Thì trong vòng một năm vừa qua mình đã có 48.000 lượt view với khoảng 1.400.000 người bấm đăng ký kênh. Vậy thì kênh của mình đang đứng ở đâu trong số tất cả những kênh làm nội dung trên YouTube? Khi mình tìm hiểu thì không có một cái trang web nào chính thống đưa ra những cái số liệu cụ thể ở trên YouTube. Tuy nhiên sau khi tìm hiểu một số các website thì mình thấy các số liệu cũng khá là giống nhau. Tổng số kênh có làm nội dung trên YouTube là có đăng video là khoảng vào 110 triệu kênh, và số lượng kênh có nhiều hơn 1.000 người đăng ký kênh là vào khoảng 10 triệu kênh. Điều này có nghĩa là kênh của mình đứng trong khoảng 9% những cái kênh mà có số follow nhiều hơn 1.000. Hay nói cách khác là kênh của mình làm tốt hơn 91% số các kênh còn lại trên YouTube. Chỉ cần nói đến đây thì mọi người cũng biết là cái game này là rất là cạnh tranh, là competitive như thế nào. Trước đây thì mình cũng muốn cảm ơn các bạn đã bấm đăng ký và ủng hộ kênh của mình. Mình bắt đầu với chuỗi podcast PhD Whisperer. Ngay khi mà bắt đầu thì mình cũng không biết là mình sẽ đi đến đâu. Nhưng mà hoàn toàn khi mà mình liên lạc với các bạn của mình thì cuối cùng thì mình cũng làm được 15 số podcast, phỏng vấn 13 khách mời học ở các nước khác nhau và làm nghiên cứu ở các ngành khác nhau. Sau khi làm được 15 số thì mình cũng thấy là những cái câu hỏi mà mình phỏng vấn các bạn mình cũng chia sẻ khá là nhiều kinh nghiệm đối với các bạn muốn làm nghiên cứu. Và sau đó thì mình từ từ mở rộng kênh mình ra, làm thêm một vài cái nội dung khác như là Study 101 là chia sẻ về những cái tip học tập, Catch Up with Chi là một cái podcast của riêng mình về những suy nghĩ và những cái trải nghiệm của mình xung quanh cuộc sống, học tập và làm việc của mình tại Úc. Và sau đó thì mình cũng muốn làm thêm những cái vlog chia sẻ về những cái điều đời thường hơn để các bạn có thể hiểu về cuộc sống của mình hơn. Mình thấy đây cũng là một lợi thế khi kênh các bạn còn nhỏ, có nghĩa là các bạn có thể thử sức ở nhiều dạng content khác nhau và từ từ là tìm ra cái dạng content nào các bạn muốn làm và các bạn có thể làm tốt và có thể duy trì cái dạng content đó trong một cái thời gian dài để kênh của bạn có thể phát triển. Bài học đầu tiên mà mình nhận ra từ những cái số liệu mình có được sau một năm làm YouTube đó là các bạn cần phải quan sát cái số liệu để xem thử kênh của mình phát triển hay không. Tuy nhiên là mọi người cũng không nên quá chú trọng vào những số liệu trong thời gian đầu mà cứ tiếp tục bắt tay vào làm những cái nội dung mà các bạn có thể thử sức. Nói đến đây thì nghe có vẻ vô lý nhưng mà mình sẽ chỉ ra nguyên nhân vì sao. Đầu tiên là khi kênh của các bạn còn nhỏ thì những cái giải thuật trên YouTube thường sẽ không khuyến khích hay là giới thiệu kênh của bạn với nhiều người xem. Lúc đầu khi mà mình mới làm thì chủ yếu số lượng người xem sẽ rơi vào gia đình và bạn bè của mình, bởi vì mình chia sẻ những video của mình trên YouTube hay là trên Instagram. Sorry những bạn đã bị mình bắt ép xem những video đầu tiên. Sau khi mà các bạn làm YouTube được một thời gian, ít nhất là trong vòng vài tháng, thì YouTube mới bắt đầu giới thiệu những cái đối tượng mà quan tâm đến nội dung mà các bạn làm. Và từ đó thì cái lượt view trong mỗi video mới bắt đầu dần dần tăng lên. Mình sẽ đưa ra một cái ví dụ ở đây. Trong vòng 2 tháng đầu tiên thì có đến khoảng 40% số lượng người xem trên kênh của mình là từ những trang web bên ngoài, ví dụ như là từ những đường link mình chia sẻ ở trên Facebook. Video của mình lúc đó cũng không được giới thiệu quá nhiều, thậm chí là chưa được xuất hiện lên nhiều trên trang chủ của YouTube. Tuy nhiên là sau một năm thì mọi người cũng thấy là cái số liệu này đã thay đổi. Vào thời điểm hiện tại thì lượng view đến từ những cái trang ở bên ngoài như là Facebook hay Instagram chỉ cần chiếm khoảng 14%, mà phần lớn lượt view trên kênh của mình thì đến từ trang chủ của YouTube hay là video của mình được suggest, được giới thiệu cho nhóm đối tượng đã xem những video với nội dung tương tự. Theo phản hồi của mình thì nếu mà các bạn thấy trong một thời gian dài lượt xem trên kênh YouTube của các bạn không tăng thì có thể là vì nội dung và chất lượng của video còn chưa tốt, do đó là sẽ không níu kéo được người xem. Thêm một điều nữa là nếu video của bạn sau thời gian đăng tải trong những cái ngày đầu tiên, trong những tuần đầu tiên không được xem nhiều thì cũng chưa chắc là vì chất lượng của video đó không tốt. Thậm chí là có những cái video của mình thì sau 2 đến 3 tháng thì số lượng người xem mới bắt đầu tăng lên. Do đó là mình cũng không thể đưa ra nhận định là chất lượng của video có tốt hay là không tốt trong vòng một vài tuần đầu tiên khi mà mình đăng video. Ví dụ trong một video mà mình có lượt xem nhiều thứ hai trên kênh của mình thì các bạn cũng thấy là cho đến tận 120 ngày, khoảng 120 ngày sau khi mình đăng video thì số lượng view gần như là không tăng lên, và kể từ ngày 123 trở đi thì số lượng lượt xem mới tăng lên và sau đó tiếp tục tăng cho đến ngày hôm nay. Điều thứ hai mình muốn nói ở đây là khi các bạn mới làm content ở trên tất cả các loại mạng xã hội nói chung thì sự thật là nobody care. Lúc đầu khi mà mình làm video, mình đăng cái video đầu tiên thì mình cũng sợ là bạn bè hoặc là người nhà mình, gia đình mình sẽ có những cái ý kiến trái chiều về nội dung của video hay là cách mình làm video.
Nhưng mà khi mình làm video một thời gian rồi thì mình mới để ý là đối tượng người xem mình muốn hướng tới là một cái đối tượng rộng hơn, không chỉ là bạn bè của mình hay là gia đình mình, mà là một đối tượng ví dụ quan tâm về vấn đề education, về vấn đề làm nghiên cứu. Do đó là từ những bình luận, từ những góp ý thì mọi người cũng nên lắng nghe, nhưng mà lắng nghe với một cái chọn lọc và nhận định rõ ràng. Điều này cũng giống như khi làm research thì không có ai hiểu cái research topic mà các bạn đang làm nhiều hơn bản thân bạn. Có nghĩa là cũng không có ai hiểu về cái kênh YouTube của mình nhiều hơn cá nhân mình. Và đối với một người như mình không có một cái kinh nghiệm truyền thông và cũng không có nhiều bạn bè làm trong ngành truyền thông, thì phần lớn những cái comment, những cái bình luận đầu tiên mà mình có được là từ những người chưa có kinh nghiệm làm YouTube. Do đó là đừng vì những cái bình luận, những cái comment đó mà các bạn cảm thấy chán nản và từ bỏ quá sớm. Những cái bình luận có những cái comment thì mình sẽ lắng nghe, ví dụ như là những cái cách để cho kênh của mình trở nên hấp dẫn hơn, mình cần phải nói chuyện một cách nhanh hơn, thu hút hơn, tập trung truyền tải những cái nội dung có thể rõ ràng và dễ hiểu đối với người xem. Tuy nhiên mình cũng có một vài bình luận chê là giọng mình nói dở nửa Nam nửa Bắc, thì đương nhiên là mình không thể nào thay đổi cái chất giọng của mình được. Điều thứ ba, khi là kênh của các bạn còn nhỏ thì không còn một cách nào khác, các bạn muốn có nhiều lượt view hơn thì các bạn cần phải đăng video với một cái tần suất nhất định. Việc đăng video với một cái tần suất nhất định còn giúp mình tiến bộ qua từng video. Nếu các bạn thấy ở video đầu tiên thì chất lượng hình ảnh rất là kém, chất lượng âm thanh cũng rất là kém, mình gần như không edit, không chỉnh sửa gì, thì đến video hiện tại là video các bạn đang xem thì mình đã có một cái kịch bản tương đối là rõ ràng. Mình biết mình đang nói gì và mình truyền tải gì thông qua một cái video. Và mình cũng chú trọng hơn vào mặt cắt ghép, chỉnh sửa, làm sao cho video của mình ngày càng trở nên lôi cuốn hơn. Ví dụ trong cái số liệu mình đưa ra ngày hôm nay, khi mà kênh của mình còn nhỏ thì mọi người sẽ thấy là trong cái quá trình phát triển của kênh sẽ có những mini peak, là những cái đỉnh nhỏ. Thì thông thường là những cái mini peak này xuất hiện vào 1 hoặc 2 ngày sau khi mình đăng video. Như vậy là khi kênh YouTube của mình còn nhỏ thì không còn cách nào khác, mình sẽ phải đăng video với một tần suất cao hơn. Thêm một điểm nữa, khi mà quan sát về nội dung của video ở các mục khác nhau sau một thời gian thì mình thấy là những cái video chia sẻ những tips học tập thì thường sẽ đạt được lượt view cao hơn. Điều này đối với mình thì cũng khá là dễ hiểu, bởi vì là những video đó sẽ có nhiều nội dung và mang lại nhiều giá trị cho người xem. Tuy nhiên cũng không hẳn là vì như vậy mà mình không làm hoặc là không thử sức ở những cái dạng content khác. Mặc dù mình đã nghe rất nhiều lời khuyên là nếu mà làm vlog thì thường là sẽ ít lượt view hơn. Tuy nhiên nếu các bạn làm YouTube một thời gian thì các bạn sẽ thấy là ngay chính trong cái giải thuật của YouTube cũng suggest, cũng đề xuất là các bạn nên thử sức ở nhiều dạng content. Có những cái loại dạng content sẽ là những video để thu hút view cho kênh của bạn. Tuy nhiên cũng có những cái dạng content khác để mở rộng tập hợp đối tượng người xem, thay vì chỉ quá focus, quá tập trung vào một cái niche. Do đó khi rảnh rỗi hay là khi có dịp đi đâu đó thì mình vẫn thường quay thêm một số cái vlog, bởi vì mình biết là những cái vlog thường là dễ xem hơn. Những cái đối tượng ví dụ như là bố mẹ mình hay là cháu của mình thực sự chưa quan tâm đến việc nghiên cứu hay học tập thì đều có thể xem được những video đó. Vậy thì bản thân mình đã thay đổi như thế nào sau 1 năm làm content trên YouTube? Điều đầu tiên mà mình nhận thấy rất rõ là mình có biết cách sắp xếp thời gian một cách khoa học và hiệu quả hơn. Thông thường để chuẩn bị cho mỗi video tầm khoảng từ 10 đến 15 phút thì mình có thể dành đến từ 10 đến 15 tiếng từ việc chuẩn bị kịch bản, quay chụp và sau đó là chỉnh sửa video. Như vậy là song song với công việc chính thức mà mình làm hàng ngày, và để có một cái thời gian ăn ngủ hợp lý thì mình sẽ phải làm việc ở một cái hiệu suất tương đối cao để mình có thể hoàn thành những công việc của mình tốt và trong một cái thời gian ngắn nhất. Như vậy là mình sẽ có dư ra nhiều cái thời gian hơn để mình tập trung làm content trên YouTube. Điều thứ hai mà có thể là rất nhiều bạn đã nhận thấy khi mà xem kênh của mình, đó là sau khoảng 30 video thì cái khả năng nói chuyện của mình đã trở nên lưu loát hơn. Thực sự thì mình cũng muốn chia sẻ luôn là việc nói chuyện một mình với camera không dễ như là mọi người vẫn nghĩ. Khi mà mình nói chuyện với bạn bè của mình thì phần lớn các bạn bè của mình nhận định là mình có khả năng nói chuyện và bắt chuyện khá là tốt. Tuy nhiên khi mà nói chuyện với camera, khi mà các bạn không có một cái sự tương tác trực tiếp, do đó là mình cũng không biết được là những cái nội dung mà mình truyền tải khi mà các bạn xem video thì các bạn sẽ cảm thấy như thế nào. Nhưng mà từ từ sau những cái video mình làm thì mình cũng cảm thấy là dần quen hơn và cố gắng nói chuyện một cách tự nhiên, lưu loát hơn trước ống kính camera. Thứ ba là khi các bạn làm nội dung thì các bạn cần phải có những cái ý tưởng. Việc set up cho bản thân một thói quen làm nội dung hàng tuần cũng đồng nghĩa với việc là mình phải thường xuyên có những cái ý tưởng để làm video. Thì bình thường thì mình cũng hay suy nghĩ sâu xa về một vấn đề nào đó. Tuy nhiên thì những cái ý tưởng đó trước khi mà mình làm YouTube thì nó chỉ ở trong đầu của mình mà thôi. Nhưng mà hiện nay thì mình đã biết cách viết ra, biết cách sắp xếp những cái ý tưởng từ những nguồn mình đọc được, thậm chí là từ những cái cuộc nói chuyện của mình với mọi người khi mình đi làm, hoặc là nói chuyện với bạn mình, để trở thành một cái dạng content mà mình có thể truyền tải ở trên kênh của mình. Điều thứ tư thì mình cũng dần dần học các cách ghép, cách chỉnh sửa video trên YouTube.
Mặc dù hiện tại mình sử dụng các công cụ cũng khá là thô sơ, ví dụ như là mình quay chụp bằng điện thoại hay là mình chỉnh sửa bằng những cái phần mềm miễn phí như là DaVinci hay là CapCut. Nhưng mà rõ ràng so với mình của 1 năm về trước thì mình đã có nhiều kinh nghiệm và đã cũng dần quen với cách chỉnh sửa video trong thời gian ngắn hơn. Và điều thứ 5 đó là mình biết trân trọng những thành quả nhỏ của bản thân. Mọi người cũng biết là khi mà kênh của mình còn nhỏ thì có rất nhiều video của mình đăng lên không đạt được số lượng người xem giống như mình mong muốn. Thậm chí là có những video còn có ít hơn 100 người xem. Tuy nhiên là không vì lý do đó mà mình cảm thấy thất vọng hay là mình cảm thấy muốn từ bỏ việc mình làm content trên YouTube ở thời điểm hiện tại. Lý do là vì mình biết là có những cái video dở thì dần dần mình mới có những cái video hay hơn và thu hút nhiều người xem hơn. Và mình trân trọng những cái cơ hội mà mình tạo ra mỗi tuần để có thể làm cho bản thân trở nên tiến bộ hơn. Những điều nhỏ nhỏ như là cách phát triển khả năng giao tiếp, khả năng ăn nói hoặc là cách phát triển đưa ra những cái ý tưởng này không chỉ giúp mình trong việc làm content mà còn hỗ trợ trực tiếp đến công việc của mình. Ở một phần nào đó thì mình thấy trong cái công việc nghiên cứu của mình cũng cần có những cái kỹ năng giao tiếp tốt và cũng cần đưa ra những ý tưởng mới, những cái cách sắp xếp ý tưởng hỗ trợ mình trong quá trình mình viết bài báo khoa học hay là mình làm những cái dự án nghiên cứu chẳng hạn. Như vậy là từ những cái số liệu và từ những cái chia sẻ của mình ngày hôm nay thì mọi người cũng thấy là việc làm content trên YouTube hay việc làm content trên tất cả các loại mạng xã hội khác chắc chắn không phải là một việc dễ dàng, không phải là một việc mà mọi người nghĩ là ai làm rồi cũng có thể nổi tiếng, ai làm rồi cũng có thể được nhiều người biết đến. Tuy nhiên kể cả khi kênh của mình chưa kiếm được tiền, kể cả khi kênh của mình chưa được quá nhiều người biết đến thì mình cũng có những cái niềm vui riêng khi hàng ngày, hàng tuần mình lên ý tưởng cho video của mình, khi mình được nhận comment của các bạn ủng hộ mình và mình cũng nhận thấy sự tiến bộ, sự phát triển của cá nhân mình qua từng video. Về bản thân mình thì mình muốn phát triển theo hướng unordinary, nghĩa là không phải ordinary, không phải là tầm thường, bình thường, nhưng cũng không hẳn là phải push bản thân để trở thành extraordinary. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để ủng hộ mình ra những video tiếp theo. Bye!